Chào cô bác anh chị em và các bạn. Hôm nay mình nấu thêm một món cơm chiên ngon, đó là cơm chiên cá mặn. Cơm chiên thơm ngon này có thể làm món ăn cho gia đình thường ngày hoặc là món ăn để đãi tiệc. Là món ăn dân dã ngày xưa nhưng mà ngày nay thì món này nó trở thành món có trong các nhà hàng hoặc là trong các đám tiệc. Cô bác anh chị em và các bạn có nhớ hôm trước Vân Khuyên đã chia sẻ cách làm khô cá hồi rồi không ạ? Nếu như mà không có thì mình có thể mua cái khô nào cũng được. Nguyên liệu Vân Khuyên để trên màn hình. Gia vị nêm thì mình có bột ớt hoặc là cái bột ớt paprika là cái bột ớt chuông cũng được luôn. Đường, nước tương, bột nêm với lại dầu ăn. Cà chua dưa leo thì mình cắt ra trước để chút nữa ăn kèm. Hồi lúc nhỏ mình nhớ là ở nhà khi ăn món này là cái cải chua chỉ cần sắc nhỏ hoặc là bằm nhuyễn, lúc mà chiên cơm trộn vô luôn. Nhưng mà nếu anh chị em và các bạn không có thích thì có thể mình cắt sợi ra, rồi chút xíu nữa mình xào sơ qua, rồi cho lên ăn kèm ở trên dĩa, cũng như là mình trang trí. Món này lúc nhỏ mình ăn thường là vào ngày Tết thích ăn lắm. Bởi vì là Tết đi chơi xong đi về nhà đói bụng là má hay nấu cơm chiên dưa chua cho ăn. Ớt thì chị em nào ăn được thì mình lấy cái ớt cay, còn cái này là cái ớt không cay. Tỏi thì không có cần phải bằm nhuyễn, mình chỉ cần bằm sơ sơ thôi, chút mình phi cho thơm để mình lấy cái dầu. Chị em mình có cái dầu rồi thì có thể lấy luôn, khỏi cần làm cái bước này. Ngò rí thì mình cũng cắt đoạn ra để chút mình cho lên trên thôi, không cần phải cắt nhuyễn. Hành lá thì mình cắt cái lá để chút mình nêm và nên cắt nhuyễn. Hành trắng này mình phải đập đi dọc ra, sau đó cắt nhuyễn luôn. Nếu như cá khô mình đi mua thì anh chị em và các bạn nhớ ngâm trong cái nước muối loãng hoặc là nước vo gạo để chiên cho nó giòn trước với nhiều dầu, sau đó mình gỡ thịt ra. Còn cái cá khô này là mình Khuyên đã để đông đá và tự làm, thì mình chỉ việc gỡ ra như vậy. Trứng gà 1 cái, cho 1/6 muỗng cà phê bột nêm, chút xíu tiêu, sau đó mình đánh lên cho tan. Trước tiên mình cho nhiều dầu vô chảo để mình phi tỏi. Lấy cái dầu này để dành luôn. Khi tỏi bắt đầu chớm nâu như vậy thì anh chị em và các bạn tắt lửa. Nếu như mình muốn ăn cái tỏi này luôn thì đừng có làm đậm quá, nó dễ bị đắng. Tỏi mình ăn rất tốt cho sức khỏe, nhất là cái tác dụng ngăn ngừa ung thư. Và món này không thể nào mà thiếu cái cơm giòn. Anh chị em và các bạn nào thích ăn thì sau khi mình chiên cơm xong, lần cuối mình sẽ cho vô. Cái cơm chiên giòn này thì mình cần phải có cơm khô, tức là cơm gạo khô mà nấu cho nó tơi rời ra nè. Và tùy theo thích ăn nhiều thì anh chị em và các bạn lấy nhiều bột chiên giòn hoặc là bột gạo cũng được luôn. Và cái này là khoảng 3 muỗng canh như vậy nè, thì mình lấy 2 muỗng canh bột gạo hoặc là bột chiên giòn, sao cho mình thấy nó áo đều đủ. Và sau khi trộn xong mình rây hết cái bột thừa này ra, nhớ đánh càng tơi càng tốt. Sau khi đánh là xong, anh chị em và các bạn lấy đánh tơi rời từng hộp như vậy nè. Chuẩn bị cái rây, sau đó mình lấy một hộp cơm mình thử. Khi mình thả vô mình thấy nó nổi lên liền đó thì là được, giống như là mình chiên bánh phồng tôm vậy đó. Và mình thả vô nè, giống như cớm luôn. Và một lần cũng đừng chiên nhiều, kiểm tra thấy khi nào mà nó nổi lên và hơi chuyển vàng thì lúc này mình vớt ra. Bông xốp lên vậy nè.
Ở nhà mình con trai mình nó thích ăn, còn con gái không có thích, mà hôm nay mình chiên cơm cho con gái. Giòn rụm như cơm. Cơm thì anh chị em và các bạn nhớ phải để cho nó nguội thiệt là nguội luôn. Mình nêm vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm gà, hoặc là một chút xíu muối, 1/4 muỗng cà phê đường. Ăn cay nhiều thì mình cho nhiều bột ớt, ít nhất là nửa muỗng cà phê, và nửa muỗng cà phê bột tỏi. Dầu tỏi phi khoảng 1 muỗng cà phê. Sau đó mình lấy đũa đánh đều lên. Mình thường hay cho thêm một chút xíu bột nghệ, tốt cho bào tử. Nếu như anh chị em và các bạn thích thì mới cho nha. Với lại khi mình cho bột nghệ một chút xíu á, là chúng mình chiên cơm nó giữ được cái màu cam. Mình vừa cho 1/4 muỗng cà phê. Sau đó mình cho 1 muỗng canh cái dầu tỏi. Chiên cá trước. Mình chiên ở lửa lớn luôn. Đảo qua đảo lại và chờ cho nâu. Thơm quá cô bác anh chị em và các bạn ơi. Ở trong cá này mình có ướp gừng, tỏi, hành, ớt. Rồi như vậy là được. Mình cho ra khỏi chảo thôi. Mình cho xíu dầu tỏi, xào cải chua, nêm vào đây 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê nước tương. Mình xào nhanh ở lửa lớn luôn. Và chỉ cần xào nhanh như vậy thôi thì cải nó giòn ngon. Cho xíu xíu dầu. Thường người ta chiên trứng rất nhiều dầu luôn, nhưng mà nếu anh chị em và các bạn không ăn nhiều dầu thì mình cho ít. Rồi đảo luôn. Cho cơm. Cơm mình sẽ chiên ở lửa lớn luôn, và nó sẽ không có cháy. Mình cứ chiên cho đến khi hột cơm nó săn lại. Cho vào đây 1/2 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê nước tương. Khi mình thấy hột cơm săn rồi và dạt qua một bên nè, anh chị em và các bạn thấy đấy, gần như là nhảy tưng vậy đó, thì lúc này mình cho hết khô cá vô. Rồi cũng vẫn để lửa lớn, đảo chung lại. Gấp hành trắng, anh chị em và các bạn tắt bếp luôn, trộn lại là mình đã có cơm chiên cá mặn, cơm chiên cá hồi, hạt cơm săn chắc nè, giòn thơm. Cô bác anh chị em và các bạn cùng nấu món này và nhớ kể cho Bình Khuyên nghe bằng cách viết bình luận bên dưới và cho Bình Khuyên ý kiến về món ăn này nha. Ngon ghê chưa? Khi ăn thì mình kẹp thêm với lại cải chua này á, ngon lắm. Thêm ớt nè. Cuối cùng mình cho ngò lên trên. Ăn với lại nước tương ớt, cay thì cay.